Trước khi trở thành một trong những điểm du lịch nổi tiếng nhất của Việt Nam và quốc tế, Phú Quốc đã trải qua rất nhiều thăng trầm của lịch sử. Hòn đảo này từng là nơi giao thoa, tranh chấp và sinh sống của nhiều tộc người khác nhau, trước khi người Kinh đặt chân tới, khai hoang và hình thành nên cộng đồng cư dân như chúng ta thấy ngày nay. Vào cuối thế kỷ thứ 17, khoảng năm 1690 thì có một cái nhân vật đây là Mạc Cửu. Các bạn nghe quen không? Thì ông này là thuộc cái hội là Thiên Địa Hội. Phú Quốc của hiện tại đã thay đổi rất nhiều, hiện đại hơn, nhộn nhịp hơn và đông đúc hơn gấp ngàn lần so với quá khứ. Nhưng đằng sau vẻ ngoài hào nhoáng ấy là một lớp lịch sử ít khi được nhắc tới, một câu chuyện kéo dài hàng trăm năm giữa biển Tây Nam. Và sau đó là chú Nguyễn mới cho người khai phá tiếp tục cái vùng đất Nam Bộ bây giờ, thì mới có cái người Kinh, tức là người Việt Nam của mình ấy, ra đây sinh sống. Trong tập vlog ngày hôm nay, bên cạnh việc khám phá những cảnh đẹp của Phú Quốc, mình sẽ đi sâu vào câu chuyện lịch sử của hòn đảo này, trình bày một cách rõ ràng và có căn cứ để lý giải vì sao Phú Quốc từ rất sớm đã thuộc về người Việt Nam. Mình là Cường và đây là câu chuyện thật sự của Phú Quốc. Đây là hòn đảo rất là nổi tiếng có tên là Phú Quốc, mà các bạn cùng du lịch với mình qua vlog ngày hôm nay. Và trước khi bắt đầu mà các bạn ấn like và đăng ký kênh và ấn nút cái chuông. Hiện tại thì mình đang ở Sunset Town. Đây là một cái khu vực rất là nổi tiếng do Sun Group người ta xây dựng. Ở ngoài này người ta vẫn còn xây dựng nữa này. Các bạn thấy ngoài biển này, đó. Còn ở đây có mấy anh công nhân, anh đang làm mấy cái trụ cắm dưới biển á, để sau này người ta có thể mở rộng cái khu vực này ra nữa. Và cái chỗ này thì có một cái địa điểm rất là nổi tiếng. Các bạn rất là nhiều bạn trẻ tới đây để check in ở tại cái cầu hôn. Thì cầu hôn là một cái động từ khi mà một người nam thể hiện tình yêu của mình cho một người nữ. Nhưng mà ở đây có hai cái cầu nó chạm vào nhau, nên người ta đặt tên cho nó là cầu hôn. Thì vào năm 2022 thì mình đã ra đây khoảng cách đây là 2-3 năm rồi đó. Thì mình tới khu vực này rồi, nhưng mà lúc đó là vừa mới hết dịch, nên mình thấy vắng hoe. Và cái điều mình cảm thấy là rất là ngạc nhiên khi mình trở lại đây, đó là tối hôm qua mình đi tới đây, mình thấy cái khu vực mà chỗ mà gọi là phố đi bộ á, rất là đẹp, rất là sầm uất, rất là nhiều khách du lịch ở quốc tế người ta tới. Và mình có xem một cái màn bắn pháo hoa gọi là Kiss of the Sea, tức là nụ hôn biển cả. Thì rất là đẹp, rất là hoành tráng. Nó không phải là một cái pháo hoa đơn thuần, mà nó bao gồm cả là những cái màn vũ đạo và nhạc nước kết hợp với ánh sáng nữa. Thì nếu mà bạn nào mà tới đây thì nhớ tham gia cái show này. Cái show này rất là nhiều bạn trẻ tới để check in. Nói về một chút cái kiến trúc ở tại Sunset Town, thì ở đây người ta xây dựng những cái shop house, tức là các bạn có thể buôn bán ở bên dưới và ở phía bên trên này. Nhưng mà hiện tại thì mình thấy đa số các cái nhà ở đây thì người ta đều thuê để làm dịch vụ là ăn uống hoặc là ngủ nghỉ, thì rất là nhiều. Thì cái nhà ở đây thì người ta sẽ sơn theo rất là nhiều màu sắc. Thì cái này gọi là phong cách Địa Trung Hải, ở những cái nước giống như Tây Ban Nha hay là Ý, những cái vùng mà sát với biển ấy, nên nhìn cái phong cách rất là đẹp. Mặc dù ấy, là mình thấy nó gọi là hơi fake, nhưng mà chính vì có những cái điểm như thế này thì chúng ta mới thu hút được khách du lịch quốc tế đi tới đây. Mà mình thấy là có rất nhiều khách từ Ấn Độ, Trung Quốc, là đặc biệt là Hàn Quốc là tới đây rất là nhiều.
Đây là bãi biển Khem, một cái bãi biển rất là nổi tiếng ở phía nam đảo Phú Quốc. Thì các bạn thấy đó, bãi biển này đó, có làn nước rất là trong xanh này, nắng vàng này, cát trắng. Ồ, rất là đẹp ha. Các bạn thấy mình đi này. Đó. Thì cái bãi biển này đó là quanh năm nó rất là yên bình, mọi người có thể tắm. Trừ những cái lúc mà từ mưa thì ít khách hơn, tại vì nó có những cái mỏm núi nó nhô ra hai bên nè, phía bên này nè, phía bên này này hầu như nó chắn những cái con sóng lớn đi. Nên thường đó là cái bãi biển đây là nó quanh năm nó yên bình, nên du khách có thể tới đây tắm rất là thoải mái. Thì mình thấy rất là nhiều em gái người nước ngoài mặc bikini rất là đẹp. Lát nữa mình cũng sẽ cởi đồ và mình xuống dưới kia mình enjoy. Ok, thì bây giờ mình sẽ nói một chút về cái tên Khem. Thì khi mà cái bãi Phú Quốc này á, người ta thuộc về đất nước Chăn Lạt. Thì có một cái cô gái người Khmer tên là Khem. Thì cô gái Khem này có một cái người yêu là một cái anh chàng ngư dân, là hàng ngày đi ra biển đánh cá. Đặc biệt những cái người ngư phủ ấy, là cơ bắp rất là cuồn cuộn ha, tại vì hàng sáng người ta kéo lưới như thế này, nên coi như là tập thể dục luôn, nên rất là khỏe mạnh. Thì chả may một cái cơn bão hình thành ngoài biển trong lúc cái chàng trai đó đi đánh cá, nhấn chìm tàu của chàng trai và mất tích luôn. Thì hàng ngày cái nàng Khem chiều chiều cứ ra biển rồi đây ngồi chờ trong người yêu ở đằng xa kia. Thì tới một ngày người nàng kiệt sức và ngã gục cái trên bãi biển này chết đi. Thì từ đó trở đi người ta đặt cái bãi biển này có tên là bãi biển Khem, để tưởng nhớ lòng chung thủy sắc son của một người con gái đứng chờ người yêu. Đây các bạn thấy rất là nhiều du khách ha. Ở đây có mấy cái bãi cây dừa này, bãi dừa phía trong này. Thì bên trong là có những cái quán ăn nữa. Đây là những cái ghế ngồi. Thì một cái ghế như thế này các bạn thuê ngồi ấy là 100.000 nhá, ngồi thoải mái. Và phía trong kia là cái khu vực thay đồ, thay quần áo thì cũng tốn 10.000, 20.000 cho một lần thay vậy. Đây là cái khách sạn mình sẽ ở lại đây 3 đêm còn lại ở tại Phú Quốc. Thì đêm đầu tiên mình ở cái Sunset Town để chủ yếu mình xem pháo bông. Thì phía sau lưng mình đây có một cái dãy bàn. Đây là cái khu mà sáng mai mình sẽ lại đây mình ăn buffet. Thì buffet thì sẽ có hai khu là indoor và outdoor, khu ăn trong nhà và khu ngoài trời. Ngay sát chỗ này luôn là có một cái hồ bơi này. Mặc dù bây giờ mới là 4 giờ kém 10 nhưng mà vẫn có lác đác vài người lại đây tắm rồi. Thì phía xa đằng kia mình sẽ có một cái bãi biển private của khách sạn luôn. Mình sẽ dẫn các bạn ra đó xem thử cái bãi biển có đẹp như cái bãi Khem vừa nãy mình mới quay cho các bạn không nhé. Ở phía lối đường đi ra biển thì hai bên người ta làm những cái hồ bơi giống như hình con sông nối dài á. Thì nhìn sơ bộ thì khách khứa mà người ta tới Phú Quốc, người ta tham quan, người ta ở trong cái khách sạn này hầu hết là như là người ta là người Hàn Quốc, và có một số khách thì là người châu Âu, thì mình không biết người nước nào, nhưng mà người ta cũng không có phải là nước nói tiếng Anh, thì chắc là Nga, Ý hay là Tây Ban Nha gì đó. Đây là một cái hồ bơi sát biển. Thì cái nhà ngay chỗ này người ta gọi là Beach Club. Thì mình có thể là vừa tắm hoặc là vừa ăn uống ở ngay chỗ cái quầy bar ngay chỗ này này, rất là thư giãn ha. Đây là cái bãi biển của cái khu khách sạn mình ở. Thì cái bãi biển này nó rất là dài, nó tích ra bằng xa kia kìa. Nó gồm rất là nhiều khu của Mường Thanh hay là của những cái khách sạn khác nữa, thì người ta cũng sẽ quy hoạch thành một cái bãi tắm riêng, và có những cái bãi biển public cho những cái người dân hoặc là khách vãng lai người ta tới người ta tắm. Vì là bãi biển rất là dài nên người ta đặt cho nó là
cái tên là Bãi Trường, Trường có nghĩa là dài. Thì ở tại Cam Ranh, Khánh Hòa thì trước đây mình cũng đã có thời gian sinh sống và làm việc ở gần một cái bãi biển có tên là Bãi Dài. Thì Bãi Trường hay Bãi Dài thì ý muốn nói là một cái đường bờ biển rất là dài, dài chắc là cũng phải là hàng cây số á. Ngồi cái chợ đêm ở trung tâm ở trên đảo Phú Quốc mà chúng ta thường đi, thường thấy khi mà đi du lịch, thì ngay chỗ khách sạn mình ở, đi bộ ra đây khoảng vài trăm thước thôi, thì ở đây cũng có một cái chợ đêm rất là lớn đây nè. Thì chợ đêm thì sẽ thường mở cửa và sầm uất từ khoảng từ 6-7 giờ đêm. Bây giờ thì vẫn còn sớm này, các bạn chưa thấy gì. Thì tối nay mình sẽ ra đây mình quay lại cho các bạn xem để cảm nhận được không khí sầm uất và náo nhiệt ở tại đây nhé. Nếu các bạn xem tới đây cảm thấy thích vlog của mình, hãy nhớ bấm like và đăng ký kênh. Thì có một quốc gia nằm ở phía nam của Việt Nam, tức là vùng Nam Bộ của Việt Nam bây giờ, thì nằm ở phía dưới cái dòng sông Mekong, có đất đai phù nhiêu, nhờ cái phù sa của dòng sông Mekong nó bồi đắp nên hoa màu rất là tốt tươi. Thì cái đất nước đó có tên là Chăn Lạp, có thủ đô là Angkor Wat. Đó, Angkor Wat của Cambodia bây giờ, tức là cố đô của Chăn Lạp ngày xưa. Thì bây giờ đất nước Chăn Lạp không còn tồn tại nữa, và cái tộc người sống chủ yếu ở đó là người Khmer. Thì bây giờ người ta sống ở hầu hết ở phía Campuchia, và một số gọi là dân tộc thiểu số là sống ở cái vùng Sóc Trăng của Việt Nam mình, thì rơi vào khoảng tầm 5.000 tới 10.000 người. Bây giờ còn cái số lượng gọi là dân tộc thiểu số đó. Thì vào cuối thế kỷ thứ 17, khoảng năm 1690, thì có một cái nhân vật tên là Mạc Cửu. Các bạn nghe quen không? Thì ông này là thuộc cái hội là Thiên Địa Hội đó. Thiên Địa Hội là một cái hội rất là nổi tiếng. Nếu các bạn mà xem phim của Kim Dung á, là Thiên Địa Hội là có ban chủ là Trần Cận Nam đó, đi có câu khẩu hiệu là phản thanh phục minh. Thì ông này sau khi nhà Minh sụp đổ thì ông dẫn một nhóm người Hoa, ông đi tàu sang cái đất Hà Tiên đó. Thì ông mới mở các sòng bài và ông kiếm được rất là nhiều tiền, và sau đó ông thành lập những cái xã, cái ấp, và ông di dân sang cái hòn đảo Phú Quốc này. Thì cái hòn đảo Phú Quốc này khi đó là thuộc về quốc gia là Chăn Lạp, nhưng mà vì nó xa quá, nó cách đất liền khoảng tới, nếu mà theo đường thẳng chim bay nó tới vài chục cây số, thì không có cái dân Chăn Lạp nào người ta ra đó người ta sinh sống hết. Thì ông này ông mới ra đó ông sinh sống, và ông sợ là Chăn Lạp sẽ mang quân ra chiếm lại cái đảo Phú Quốc này, nên ông mới mang vàng bạc châu báu và xin vào gặp chú Nguyễn ở đằng trong, xin cho mình là được là làm kiểu như là chư hầu của chú Nguyễn. Thì chú Nguyễn lúc đó mới đồng ý, và xong cho ông là tổng trấn, tức là một cái người gọi là tỉnh trưởng đó. Thì sau này ông này mất đi thì để lại cái chức đó cho một người con tên là Mạc Thiên Tứ. Thì chúng ta thấy đó, từ năm 1690, tức là cuối thế kỷ thứ 17 tới bây giờ là thế kỷ thứ 21, thì hơn 300 năm rồi. Thì lúc đó là Phú Quốc đã là của Việt Nam. Và sau này khi mà người Pháp xâm chiếm được Đông Dương và người ta chia lại các kỳ Bắc Kỳ, Trung Kỳ, Nam Kỳ, nước Lào và Campuchia, thì người ta cũng vẽ cái bản đồ ấy, là Phú Quốc là thuộc của Việt Nam. Nên bây giờ chúng ta có thể hoàn toàn tự tin nói là Phú Quốc là của Việt Nam chứ không phải là của Campuchia. Sau một hồi đi hai cái chợ đen, từ bên kia đường sang bên này đường, thì mình thấy ở phía bên này thì cũng có rất là nhiều cái hàng quán người ta bán theo kiểu giống như phút cột ấy.
Nhưng mà food court bên Thái Lan thì người ta có cái bàn ghế, người ta ngồi tập trung, cái hàng quán nào cũng được hết. Nhưng mà ở đây thì người ta sẽ kiểu như bán theo kiểu cục bộ hơn. Thì mỗi quán thì các bạn sẽ ngồi đúng cái bàn ghế mà cái quán đó người ta bày ra, chứ không được ngồi theo kiểu lộn xộn. Thiên nga trắng và thiên nga đen. Con thiên nga đen mình đậm. Đây là cái khu Safari Phú Quốc, là một cái khu vực có rất là nhiều vườn thú, và sáng nay mình đi thì có rất là đông người, kể cả những cái người bạn trẻ, người nước ngoài, hoặc là những cái hộ gia đình mà có em bé thì người ta rất thích tới đây. Thì các bạn có thể đi bộ hoặc là đi bằng cái xe điện mà vàng vàng người ta đậu như thế này nè, thì cứ 100.000 một lượt. Trẻ em nào mà dưới 1 mét thì được free. Thì từ cái cổng vào thì mình sẽ đi vô trong khu này là khu bò sát, là mình sẽ vô đây. Thì mỗi lần như thế này thì xe họ sẽ dừng lại, họ chờ mình khoảng 10 phút để mình tham quan. Hai bạn vừa kia mình nói chết rồi. Không phải đâu, hai bạn đang đứng lại thôi. Không chết. Thời tiết hôm nay ở tại Phú Quốc cũng rất là đẹp. Thì khuyên các bạn nào có ý định đi du lịch Phú Quốc thì nên đi vào tháng Chạp sang tháng Giêng. Thời tiết rất là trong xanh và có nhiều nắng, không có mưa. Còn năm ngoái hay là năm kia gì đó mình đi thì mình đi vào tháng 11 nên thành thử nó có mưa và thời tiết nó hơi âm u, không có đẹp giống như cái thời điểm bây giờ. Thì lịch trình ban đầu mình định là đi VinWonder, nhưng mà nghe nói cái ông tỷ phú người Ấn Độ nào ông thuê nguyên cả một cái khu đó để tổ chức đám cưới cho con cái của ông. Thì nay người ta bán hết vé ngày hôm nay. Thì nay mình tranh thủ thôi, mình đi lại cái Safari. Lần này là lần thứ 2 mình đi quay lại Safari. Thì cái khu này nó gần với cái khu vực là vườn quốc gia nên vẫn còn rất là nhiều cây cối, và người ta mua và vận chuyển một số cái động vật hoang dã để người ta nuôi ở đây, để cho mọi người tới đây người ta tham quan. Người ta sẽ thả mình ở một chỗ, mình đi tham quan ở khu vực bò sát giống như lúc nãy đó. Thì sau đó mình đi bộ lại một tí nữa, mình đi lên phía trên thì sẽ có một cái gọi là bus tram, thì zoo tram hay gì đó, chỗ bến chờ xe buýt, một hàng dài rất là dài, người ta đang xếp hàng này. Thì cái mô hình kiểu này thì mình đã đi rất là nhiều nơi ở tại Thái Lan, nhưng mà mấy cái nơi ở Thái Lan thì cái lượng du khách nó bằng khoảng tầm 1/10 ở đây thôi, nên chờ rất là nhanh. Còn ở đây chắc cũng phải chờ khoảng tầm 4-5 phút mới có xe buýt, vì cái hàng người rất là dài. Như ở đây có mấy các bạn Hàn Quốc này cứ kêu ơi kêu hử, mà mấy con hươu cô cổ này kiểu như nó ăn cả ngày rồi nên tới bây giờ nó no rồi. Nó không cần ăn nữa, kêu nãy giờ nó đâu có ý ơi gì đâu, nên kiểu như là được ăn nhiều quá, chắc là sợ bội thực nên các bạn hươu cô cổ không ăn nữa. Thì các bạn tới đây cũng là một cái kinh nghiệm, thì mình thấy mà cái hươu cô cổ nó lơ thì thôi đừng có cho nó ăn nữa, của tốn tiền mua đồ ăn. Còn thấy mà nó ăn tiếp thì mình cho ăn nhé, hoặc là mình đổi qua cái hướng khác. Con này nó lơ cơm thì quay lên trùng bên trên cũng hơn chục con hươu cô cổ chứ không phải là ít đâu. Đây là dinh cậu, một cái nơi linh thiêng bậc nhất ở trên hòn đảo Phú Quốc. Thì cái dinh cậu này được xây dựng ở trên một cái ngọn đồi cũng hơi cao thôi, không quá là cao. Thì ở trên này có thể nhìn xuống là mình thấy một cái cảng biển này. Đó, một cái đường rất là dài.
và phía bên kia là một cái chỗ neo đậu tàu thuyền. Cái dinh cậu này thì có từ lâu rồi, khoảng tầm thế kỷ thứ 17. Thì ban đầu ấy là Phú Quốc là thuộc cái vương quốc Chăn Lạp, thì dân bản địa ở đây là người Khmer. Thì hiện tại người Khmer hầu như là không còn ai sống ở trên đảo nữa. Thì vào năm 1690 thì những cái người Hoa mà đi theo ông Mạc Cửu tới vùng đất Hà Tiên, sau đó đi theo ổng ra cái Phú Quốc này để lập nên một cái huyện đảo và xin sáp nhập vào trong lãnh thổ Đàng Trâm của chú Nguyễn. Và sau đó là chú Nguyễn mới cho người khai phá tiếp tục cái vùng đất Nam Bộ bây giờ, thì mới có cái người Kinh, tức là người Việt Nam của mình ấy, ra đây sinh sống. Thì dinh cậu, nói là dinh cậu thì thực tế là trong này mình thấy có 2 bức tượng ở bên trong rất là linh thiêng. Cái dinh cậu này còn có tên là Miếu Long Vương nữa. Thì có 2 cậu được thờ trong này, đó là cậu Tài và cậu Quý. Thì tương truyền rằng ngày xưa á, thì ở tại chỗ này ấy, là một cái cửa biển để người dân có thể đi ra ngoài khơi đánh cá. Nhưng mà vì là gió to và sóng lớn nên cái tàu thuyền mà mỗi lần ra khơi bị sóng đánh chìm rất là nhiều. Thì có 2 cậu tên là cậu Tài và cậu Quý. Cậu Tài ấy thì có thể là chỉ tay một phát làm cho những con sóng và những cơn bão tan đi, và cậu Quý thì có thêm một cái phép thần thông là chỉ tay một phát thì cá sông đầy ghe, rất là hay, rất là tuyệt vời, nên người ta lập nên một cái miếu thờ giống như bây giờ. Thì cái miếu thờ này tính ra từ thế kỷ thứ 17, bây giờ là thế kỷ thứ 21 là khoảng tầm là 350 năm, tức là rất là lâu, có thể nói là một trong số những cái ngôi miếu lâu đời nhất ở tại Việt Nam mình. Đây là cái đường cầu cảng đi ra biển này các bạn. Đó. Thì mình thấy các bạn nào mà muốn đi tới đây chụp hình cho đẹp ấy, thì nên đi vào buổi sáng sớm hoặc là buổi chiều như bây giờ. Bây giờ thì khoảng là tầm 3:30 4 giờ chiều rồi. Còn đừng đi quá trưa. Trưa quá thì nó nắng gắt, là ánh sáng nó không được đẹp lắm. Ở đây có một cái biểu tượng là thùng nước mắm này. Thì nước mắm Phú Quốc là rất là nổi tiếng. Nhưng mà về lịch sử của nước mắm á, thì để được nổi tiếng như thế thì Việt Nam mình cũng học cái công nghệ gọi là chưng cất nước mắm từ người Hoa rất là nhiều. Cũng nhờ cái người Hoa thời ông Mạc Cửu đi sang đây thì mang rất là nhiều cái người có tay nghề cao ấy, nhiều người thợ rồi người đầu bếp đồ này kia, nên truyền đời hết từ đời này sang đời kia. Thì bây giờ là người ta không còn người Hoa ở trên đảo này nữa, đa số là bây giờ là mang dòng máu Việt hết rồi, nhưng mà cái công nghệ và cái danh tiếng của nước mắm Phú Quốc thì vẫn còn. Mình đang ngồi ở sảnh main lobby ở tại khách sạn của mình mới vừa check out, thì mình chờ khoảng 10 phút để cái bạn lễ tân, bạn báo housekeeper người ta lên check phòng của mình xem thử có hư hỏng gì không. Thì 10 phút sau mình sẽ lại quay đó để người ta thông báo cho mình. Thì mình ở như thế thì cũng không có vấn đề gì hết, không có hư hỏng gì đâu nên không có lo. Thì tranh thủ cái thời gian này mình ngồi mình wrap up một chút về cái chuyến đi Phú Quốc lần này. Thì cái mục đích chuyến đi này thì mình đi là nghỉ dưỡng, còn quay là coi như là phụ thôi. Nhưng mà mình cũng tranh thủ mình quay vài cái điểm chính mang cái biểu tượng lịch sử và văn hóa của Phú Quốc để các bạn hiểu thêm về cái hòn đảo rất là đẹp này. Thì ngồi ra Phú Quốc còn có tên là đảo Ngọc, tại vì nó đẹp và nó có nhiều ngọc trai nữa. Thì cái mức sống ở trên cái hòn đảo này ấy, thì mình thấy cũng khá là ok, cũng sẽ cái mức giá về những cái đồ tạp hóa đồ này kia ấy, thì sẽ cao hơn đất liền khoảng 10-20%, tại vì họ phải chuyển phà từ trong đất liền Hà Tiên đi ra đây nên cũng sẽ tốn cái chi phí vận chuyển. Về hải sản thì khá là tươi ngon. Mình so với Hạ Long ấy thì một ký gẹ mình ăn ở Hạ Long thì khoảng là 850.000, nhưng mà ở đây thì khoảng là từ tầm 700 tới 750.000, tức là rẻ hơn ở Hạ Long khoảng 10%. Đó, nhưng mà cũng tính là cũng xem về cái độ ngon thì tương đương nhau. Còn cái mùa du lịch mà đẹp nhất ở tại Phú Quốc mình muốn recommend cho các bạn đi tới du lịch đó là vào cuối năm cho tới ra Diên. Thì trên toàn lãnh thổ Việt Nam và cũng như thế giới ấy, thì bây giờ đang vào mùa đông nên các nước giống như là Nga, Nhật, Hàn thì người ta tới đây để người ta tránh rét. Và cái thời tiết ở đây ấy, là bầu trời trong xanh, có nắng, hôm nay thì có hơi gió một xíu. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ trong cái vlog mà đi tham quan Phú Quốc lần này. Cảm ơn các bạn đã xem tới cuối vlog.
Các bạn hãy nhớ bấm like, đăng ký kênh cũng như ấn nút cái chuông. Bye bye và hẹn gặp lại.